Alo, 1, 2, 6. Alo. Chỉ còn ít phút nữa thôi buổi tiệc tất niên của công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí Đoàn Gia Group được bắt đầu. Hoàng Thi xin thay mặt cho ban giám đốc công ty xin trân trọng kính mời tất cả anh chị em nào còn ở bên ngoài hãy di chuyển vào bên trong ổn định tổ chức để chương trình được bắt đầu. Xin trân trọng kính mời. Alo. Một lần nữa xin trân trọng kính mời tất cả anh chị em còn ở bên ngoài hãy di chuyển vào bên trong ổn định chỗ ngồi để chương trình buổi tiệc tất niên của công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí Đoàn Gia Group được bắt đầu. Xin trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa quý vị, và buổi tiệc tất niên của công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí Đoàn Gia Group xin được phép bắt đầu. Xin hân hoan chào đón tất cả quý vị quan khách đến buổi tiệc tất niên của công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí Đoàn Gia Group. Và lời nói đầu tiên cho phép Hoàng Thi xin thay mặt cho ban giám đốc công ty cùng tất cả các ekip của nhà hàng tiệc cưới điểm hẹn kính gửi đến tất cả quý vị quan khách lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, sau một năm làm việc với bộn bề, lo toan và vất vả, và cũng là dịp để anh em sum họp quây quần bên nhau,
Thì hôm nay ngày 17 tháng 1 năm 2026, ban giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Cơ khí Đoàn Gia Group có tổ chức buổi tiệc tất niên, và đó chính là lý do của sự hiện diện tất cả chúng ta ngày hôm nay. Một tràng vỗ tay thật lớn thưa quý vị. Và bây giờ Hoàng Thi xin kính mời tất cả quý vị quan khách hãy cho một tràng vỗ tay thật lớn để chào đón nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Đó là ông Đoàn Thế Dung, giám đốc công ty, sẽ tiến lên sân khấu có đôi lời phát biểu gửi đến tất cả quý vị. Một tràng vỗ tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chào đón. Xin chào tất cả anh em nhé. Thì hôm nay cũng là ngày coi như là cuối năm, thì mình thay mặt công ty Đoàn Gia thì cũng làm bữa tiệc nhỏ tổ chức cho anh em mình bữa tiệc cuối năm, rồi là tổng kết năm 2025 sang 2026. Thì những năm qua thì em cũng biết tình hình công việc thì cũng gặp những nhiều khó khăn, thì mình ở đây thì cũng thay mặt công ty cảm ơn tất cả anh em mình đã gắn bó và giúp đỡ mình trong thời gian qua, và những khó khăn thì